Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Vậy là đã qua mùa xuân thứ 8 của kênh Cô Ba Bình Dương. Mỗi mùa Tết đến, mình thường hay chia sẻ những video nấu ăn và may mắn được mọi người đón nhận và yêu quý. Xin chân thành cảm ơn những tình cảm của các bạn gần xa đã dành cho kênh. Có rất nhiều bạn thắc mắc, không biết mình ở ngoài nhìn như thế nào, muốn nhìn thấy mặt Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một trong những video blog ghi lại cảnh mình chuẩn bị gói bánh tét cho ngày Tết như thế nào. Đây là một trong những video đầu tiên mà mình quay dạng blog trước khi định hướng quay tập trung nấu ăn. Xin chia sẻ với các bạn những thước phim kỷ niệm này. Các bạn có muốn mình làm dạng video blog nhiều hơn không? Nếu thích nhớ comment cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã luôn yêu quý và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương trong thời gian qua. Chúc các bạn đón một cái Tết an lành, hạnh phúc, ấm áp và nhiều niềm vui bên gia đình và bạn bè thân yêu của mình. Bây giờ mời mọi người cùng đi hái lá, gói bánh và canh nồi bánh tét với mình nha. Nè chuối này gói bánh ngon, chuối hột nè, chuối hột đó. Ơi tàu bự ghê. Bây giờ mình giật lá chuối để gói đó nha. Bữa nay mình lên vườn nhà vú của mình đó. Vú nhà ở vườn vú có cây chuối hột nè. Rồi giật nha. Đó vậy cái mình làm cái kén nữa. Tiện nhà lợi chưa? Ghê không? Rồi dừng nó một tàu rồi. Bây giờ mình đem lá chuối vô để mình phơi nắng nha. Rồi bây giờ mình chải lá chuối ra đây để mình phơi nha. Đó, chải ra như vậy nè. Trời có nắng rồi mình phơi chỉ là chừng vài tiếng, chừng một nắng thôi là lá chuối mình đã héo là mình đem vô được nha. Mình phơi khoảng chừng 1 tiếng 2 tiếng á, xong rồi mình phải chở cái lá lại nha. Mình chở cái phần lá lại cho lá nó héo đều. Đừng có để cho lá nó héo quá. Lá nó héo được rồi đó, vừa rồi đó. Mình sẽ rọc cái phần lá này. Mình rọc như vậy nha. Đó. Cho cái dao nó ăn sâu vô cái phần tàu lá một chút xíu thì nó sẽ không bị rách lá nha. Rồi cái tàu này nè mình sẽ để mình làm dây chuối nha, dây để mình cột á. Rồi bây giờ mình sẽ giới thiệu đến các bạn các nguyên liệu để mình gói bánh tét nha. Mình có 2 kg nếp nha. Giờ mình sử dụng nếp Thái nha. Nếp các bạn ngâm qua đêm, các bạn ngâm trong khoảng 7 đến 8 tiếng đồng hồ. Các bạn chuẩn bị lá dứa hoặc lá bồ ngót để các bạn xay ra và vắt lấy nước để mình trộn vô trong phần nếp này nha, để nó có màu xanh nhẹ và thơm. Các bạn trộn vào 2 kg nếp này khoảng 2 muỗng cà phê muối. Mình làm khoảng 800 g đậu xanh mà mình chia làm 2 phần. Một phần thì mình nấu nhân chín, một phần mình làm nhân sống, 3 chỉ, và cái phần mỡ nó nhiều hơn phần nạc nha, thì cái bánh của mình nó mới được béo được. Các bạn ướp vào trong phần thịt này một ít hành tím hoặc đầu hành lá cắt nhỏ, và một ít tiêu, một ít muối, một ít hạt nêm. Các bạn để trong vòng 3 tiếng để cho thịt thấm gia vị. Các phần trứng muối các bạn xếp đều trên đòn bánh. Mình gói được một cặp lớn bánh tét nè, đây một cặp nữa là 2 cặp đòn nhỏ hơn. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị nồi để mình đi nấu cái phần bánh này nha.
Rồi bây giờ mình sẽ đem bánh này đi nấu nha. Mình đem ra ngoài vườn á để mình nấu. Lấy cái nồi. Bây giờ Phi bắt cái nồi này lên nè để nấu bánh nha. Nhớ là lót ở dưới đáy nồi á cái mớ lá chuối kìa nha. Mình đổ nước vô trong nồi nha các bạn. Nhớ lót một số lá chuối ở dưới phần đáy nồi để cho cái nồi nó không có bị xích á. Cái đòn bánh lớn là mình bỏ ở dưới, bánh tét mình bỏ ở dưới, mình bỏ lá chuối ở trên mặt bánh cho nó kín hơi. Bên đây mình dùng một cái thao xong mình bỏ cái cục đá vô nha, cho nó nặng á, nó có sức nặng, nó đè mấy cái bánh này xuống, bánh nó không có nổi lên. Lúc nào cũng giữ cho nước ở trong nồi sôi, và nếu mà nước cạn thì mình sẽ châm vô. Ta nấu nước sôi để châm nước sôi vô luôn thì cái phần nước nó sẽ sôi liên tục, nó làm cho bánh mình được nóng liên tục như vậy, bánh nó sẽ không bị sượng bánh nha các bạn. Các bạn nhớ thăm chừng nếu mà nồi cạn thì các bạn nhớ châm nước sôi vào nha. Cái nồi bánh bây giờ rồi than nhiều ghê luôn, than đỏ hồng luôn. Bây giờ bỏ khoai vô đây nướng ăn ngon lắm các bạn ơi. Bây giờ ngồi bên nồi bánh á, mình ngồi canh nồi bánh á, mình nhớ lại chuyện ngày xưa á. Ngày xưa mẹ mình năm nào cũng gói bánh hết á. Độ chừng 28, 30 Tết á, là mình phụ mẹ đi rục lá, là cái tháo dừa, làm mứt nè, rục lá để phơi lá, đang chuẩn bị để gói bánh nè. Còn má mình thì chuẩn bị để gánh gạo lên nhà người ta để tráng bánh tráng nè, tráng bánh tráng nhiều lắm. Bánh tráng mình để cuốn ăn, rồi tráng bánh đa, bánh ngọt nữa. Khoảng 20 mấy Tết đó mấy bạn là xôn xao hết cả xóm luôn á, nhà nọ nhà kia chuẩn bị vui thật là vui luôn. Cái chị bạn á, chị gái đèo nè, cứ nhỏ nè, thì bạn cháu con nè học chung với mình á, chạy gọi nhau ơi ới luôn. Rồi nhà mày có làm mứt dừa chưa, nhà mày có làm bánh bột lên không, vui lắm luôn á. Hồi xưa á, Tết đó đâu có bánh trái gì sang trọng mấy bạn, thì mình làm mứt dừa nè, làm bánh bột linh. Nhà thì hồi xưa khó khăn nghèo lắm, nhà đông em nữa, cho nên là Tết rất là đơn giản, nhưng mà không thể thiếu cái nồi bánh. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị để vớt những cái đòn bánh tét này ra nha. Mình nghĩ chắc nó chín rồi đó. Nó khoảng 8 tiếng đến 10 tiếng các bạn. Bây giờ mình vớt qua, mình bỏ qua nước lạnh nha, cho cái đòn bánh của mình nó sạch. Rửa gạo nó qua, xong rồi mình đem mình treo lên để cho nó ráo nước nha. Mình treo đến sáng mai đây, rồi mình thử bánh. Rồi mình treo lên đây cho nước nó nhiễu xuống này, cho nó ráo cái đòn bánh của mình nha. Bây giờ mình sẽ bóc cái đòn bánh này ra nha. Rồi các bạn ơi, đây là thành phẩm của mình đã làm xong rồi đây. Cái phần nếp chín đều. Cái nhân ở bên trong á các bạn, cái nhân ở bên trong nó phải nằm chính giữa, nó không có lòi ra ngoài bên cái vỏ bánh nha. Mình chúc các bạn làm thành công món bánh tét trong ngày Tết nha. Nhân dịp xuân về, mình cũng mến chúc tất cả gia đình và người thân, toàn thể các bạn một năm mới dồi dào sức khỏe, niềm vui, hạnh phúc. Và đặc biệt là các bạn có nhiều sáng kiến làm ra những món ăn ngon để phục vụ cho gia đình của mình trong dịp xuân về. Mình chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Các bạn nhớ like và subscribe cho kênh của mình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều.